Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, Đồng Phương Lam xin được hát lại bài chèo Thái Bình quê lúa là nôi hát chèo. Bài hát này rất hay, làn điệu nghe rất là du dương, mềm mại. Tuy nhiên vì cái bộ livestream của Đồng Phương Lam nó bị hỏng nên là thâu thu âm trực tiếp bằng cái phần mềm ghi âm nó không được rõ nét. Trong Nam sẽ hát qua video để kiểm tra xem nó sẽ như thế nào. Mời quý vị và các bạn cùng nghe. Gửi lời ca đến muôn nơi, Thái Bình quê lúa là nơi hát chèo. Cháu con lớp lớp noi theo, giữ gìn truyền thống hát chèo quê hương. Từ chốn quê nhà, ngàn câu hát thiên ý tha, theo gió bay dài. Mượn mà làn điệu đắm say Thái Bình quê em đã ý từ bao đời ban ngàn điều chào bên sông ý lúa mùng treo bên lũy tre xanh trăng ngà soi bóng lễ hội mừng vui khắp quảng tiếng hát cùng đàn trống chèo văng vẳng hỏi ai không thấy lòng xôn xao nhớ về xa xưa cái thuở ban đầu như bao bạn bè không biết nghĩ bởi vì sao ban ngày quê nắng đêm về quê ngủ sớm chiều ngần ngơ xuống canh dài bờ thấy ai đang chào đường trường duyên phần lỡi lơ với ban cầm ván theo ý. Ai về quê tôi mới hiểu tâm lòng nghệ sĩ ngàn chèo dẫu vất nghĩ và gieo nao lớp lớp cháu con vẫn theo nghề nối nghiệp biết rằng ngày mai chưa hết chèo nhưng dân đối tự hào vườn hoa nghệ thuật biết bao biết bao điều thành cao ý điều chèo quê tôi bay bổng thuyền rơi thêm vui lòng nay đang ý phương xa không hề buông lơi biết gìn giữ lấy nghệ thuật cha ông đã vun trồng lúa xanh trên đồng hòa lòng mong mỏi của quê hương Thái Bình gửi chào ý.
Vâng, dòng sông Lam cảm ơn quý vị đã lắng nghe bài hát chèo Thái Bình, quê lúa là nôi hát chèo, soạn giả Nguyễn Văn Nhân. Nguyễn Văn Nhân hay Phan Nhân gì đấy, dòng sông Lam sẽ đính chính sau. Xin trân trọng cảm ơn.